Từ vựng tiếng Trung theo chủ đề xưng hô trong gia đình. Gia đình xưng hô. Chủ đề là Hán ngữ sinh từ. Thái thái. Thái thái. Cụ bà, bà cố nội. Thái dễ. Thái dễ. Cụ ông, ông cố nội. Thái lão dễ. Thái lão dễ. Cụ ông ngoại, ông cố ngoại. Thái lão lão. Thái lão lão. Cụ bà ngoại, bà cố ngoại. Nài nài. Nài nài. Bà nội. Dễ dễ. Dễ dễ. Ông nội. Ngoại bố. Ngoại bố. Bà ngoại. Ngoại công. Ngoại công. Ông ngoại. Mà mà. Mù chín. Mà mà. Mù chín. Mẹ. Mẫu thân. Bà bà. Phụ chín. Bà bà, phụ chín. Bố, phụ thân. Chị mụ. Hậu ma. Chị mụ. Hậu ma. Mẹ kế. Chị phụ. Chị phụ. Bố dưỡng. Cô ma. Cô ma. Cô, chị gái, em gái của bố. Cô chàng. Cô chàng. Dượng, chồng của cô. Su su. Su su.
chú, em trai của bố. Sần sân, sần sân. Thím, vợ của chú. Bố phụ, bố phụ. Bác trai, anh trai của bố. Bố mụ, bố mụ. Bác gái, chị dâu của bố. Chiều chiều, chiều chiều. Cậu, anh trai, em trai của mẹ. Chiều ma, chiều ma. Mở, vợ của cậu. Dì ma, dì ma. Dì, chị gái, em gái của mẹ. Dì trang, dì trang. Dượng, chồng của dì. Chí zi, lào pò. Chí zi, lào pò. Vợ, chồng phu, lào công. Chồng phu, lào công. Chồng, Yue phu, Yue phu. Bố vợ, Yue mụ, Yue mụ. Mẹ vợ, Qing gia công, Qing gia công. Ông thông gia, Qing gia mụ, Qing gia mụ. Bà thông gia, Công công, Công công. Bố chồng, Phổ phổ,
婆婆。Mẹ chồng. 媳妇。媳妇。con dâu. Nữ sĩ. Nữ sĩ. Con rể. Xuân tử. Xuân tử. Cháu nội trai. Xuân nữ. Xuân nữ. Cháu nội gái. Ngoại xuân. Ngoại xuân. Cháu ngoại trai. Ngoại xuân nữ. Ngoại xuân nữ. Cháu ngoại gái. Ở tử. Ở tử. Con trai. Tú sinh tử. Tú sinh tử. Con trai một. Nữ儿. Nữ儿. Con gái. Tú sinh nữ. Tú sinh nữ. Con gái một. Xiong tì. Xiong tì. Anh em trai. Chị mẹ. Chị mẹ. Chị em gái. Thằng xung. Thằng xung. Anh họ. Thằng đi. Thằng đi. Em trai họ. Thằng chị. Thằng chị. Chị họ.
Tháng mây. Tháng mây. Em gái họ. Biểu ca. Biểu ca. Anh họ. Biểu đệ. Biểu đệ. Em trai họ. Biểu jie. Biểu jie. Chị họ. Biểu mei. Biểu mei. Em gái họ. Cơ cơ. Cơ cơ. Anh trai. Sò sò. Sào sào. Chị dâu. Tì tì. Tì tì. Em trai. Tì xì. Tì xì. Em dâu. Jie jie. Jie jie. Chị gái. Jie fu. Jie fu. Anh rể. Mei mei. Mei mei. Em gái. Mei fu. Mei fu. Em rể. Chữ tử. Chữ tử. Cháu trai. Con của anh trai, em trai. Chữ nữ. Chữ nữ. Cháu gái, con của anh trai, em trai. Ngoại sinh tử.
Ngoại sinh tử. Cháu trai, con của chị gái, em gái. Ngoại sinh nữ. Ngoại sinh nữ. Cháu gái, con của chị gái, em gái.